Dạ rồi, mến chào anh chị ha. Thì đây là một cái video thứ 6 mà em Dũng chia sẻ về cái chủ đề chim cô gái anh chị em ha. Và cái chủ đề hôm nay em Dũng muốn chia sẻ đến anh chị mình đó là cách huấn luyện một chú chim cô gái gáy theo cái ý muốn của mình ha. Rồi thì bước đầu vấn đề thì để mà có một chú chim cô gái gáy theo ý muốn của mình thì bước đầu tiên thì anh chị giúp em mình chọn cái loại chim mà để chúng ta huấn luyện ha. Thì cái bước này tuy là nó căn bản nhưng mà nó là cái yếu tố cốt lõi để chúng ta có một chú chim như ý muốn anh chị em ha. Thì ở giai đoạn này thì chúng ta sẽ có hai loại để chọn lựa. Loại đầu tiên đó là loại bổi, loại thứ hai là chim con lên ha. Thì em khuyến khích anh chị mình chọn chú chim non nuôi lên ha. Thì tại vì con chú chim non nó như tờ giấy trắng vậy, nó dễ huấn luyện, mình dễ đào tạo nó ha. Còn chú chim bổi thì nếu mà anh chị không biết chúng ta chọn phải một chú chim bổi già thì rất là khó để huấn luyện, tỷ lệ thành công rất là thấp ha. Cho nên là nếu mà mình ít kinh nghiệm thì em khuyến khích anh chị em mình chúng ta nên chọn mua và nuôi chú chim con lên thì tỷ lệ thành công nó sẽ cao hơn. Thì nếu mà anh chị mình vẫn kiên quyết chọn bổi thì em cũng xin chia sẻ anh chị em mình luôn, thì mình chọn con bổi có tướng tá to chắc ha. Về chất giọng thì trầm ấm vang, để sau này chúng ta khiển nó, huấn luyện nó thì nghe nó sẽ sướng tai hơn ha. Tại vì nếu chúng ta chọn một chú chim mà có chất giọng yếu ớt hoặc là những âm tiết ngắn ngủn thì nghe sẽ rất là chán và buồn ngủ ha. Cho nên lúc đó chúng ta sẽ chán nản, nhưng mà chúng ta đã mất thời gian chăm sóc nó thì chúng ta rất là bực bội, chán nản ha. Thì để tránh trường hợp đó thì ngay từ đầu chúng ta sẽ khắt khe ở cái khâu chọn lọc luôn nha anh chị nha. Rồi bước sang cái giai đoạn thứ hai, thì sau khi chúng ta đã chọn lựa một chú chim ưng ý rồi thì giai đoạn thứ hai đó là chúng ta sẽ tạo ra một cái môi trường để huấn luyện ha. Thì ở giai đoạn này anh chị em mình giúp em mình đặt con chim của mình ở một cái nơi yên tĩnh ha, không quá ồn ào để tránh cái trường hợp con chim mình bị hoảng sợ, tụt lửa ha. Rồi thì nếu mà ở giai đoạn này anh chị em mình cũng lưu ý giúp em mình hạn chế tủ kính lồng, bởi vì chúng ta đang muốn khiển nó, mình muốn nó huấn luyện gáy theo ý muốn của mình thì chúng ta sẽ để làm sao mà nó tiếp xúc, nó thấy chúng ta hàng ngày đi qua đi lại nó sẽ, nói chung là nó sẽ quen thuộc cái khuôn mặt của chúng ta luôn ha. Sang cái giai đoạn tiếp theo thì chúng ta sẽ tập nó gáy ha. Tập nó gáy thì khi mà anh chị em mình đã nghe chú chim non của mình hoặc là chú chim bổi của mình đã sổ giọng, nó bắt đầu gáy rồi thì chúng ta sẽ bước cái đoạn thứ ba, đó là chúng ta sẽ tập nó gáy với chim mồi hoặc là cái file tiếng chim cu gáy ở trong điện thoại rồi ha. Thì anh chị giúp em mình đặt chim mồi hoặc là những cái file ở gần chú chim mà mình huấn luyện để nó tập gáy với lại chim bổi hoặc là cái file tiếng chim ha. Và anh chị em mình lưu ý giúp em ở giai đoạn này là chúng ta sẽ tập luyện nó vào những cái khung giờ nhất định để tạo một cái thói quen phản xạ có điều kiện luôn ha. Là chúng ta và em sẽ khuyến khích anh chị em mình huấn luyện vào những khung giờ như sau, từ 6 đến 8 giờ sáng hoặc là từ 4 đến 6 giờ chiều. Thì đây là những khung giờ những ngoài thiên nhiên cũng vậy, những chim cô gáy nó sẽ hay gáy hơn ha, nó sẽ dễ gáy hơn để chúng ta dễ huấn luyện nó. Và một cái mẹo và một cái lưu ý ở giai đoạn này thì anh chị em là khi mà chúng ta huấn luyện con chim như vậy, chúng ta bật cái file một cái âm lượng vừa phải thôi, vừa nghe thôi, và chúng ta cho nó nghe từ khoảng 15 cho đến 30 phút để cho chú tim mình nó quen và nó sung, như nó cảm thấy rất là hăng ha. Và tránh để cho nghe quá lâu, vì nghe quá lâu thì làm cho con chim mình bị stress
nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý, và sau này nhiều khi nó sợ nó sẽ không gáy nữa anh chị ha. Thì nó sẽ làm cái quá trình huấn luyện của chúng ta thất bại ha. Rồi khi nó đã gáy đáp lại con chim mồi mình và nó gáy thường xuyên như vậy, thì anh chị mình bước theo giai đoạn tiếp theo, đó là lúc này chúng ta sẽ huấn luyện nó gáy theo ý muốn của mình. Như vậy huấn luyện theo ý muốn của mình là như thế nào? Thì khi mà chúng ta thấy cái chim của mình nó đã sung mãn và nó gáy thường xuyên á, thì lúc này anh chị mình chúng ta sẽ tạo ra những cái dấu hiệu của riêng mình, có thể là hít sáo, có thể là búng tay, hoặc có thể là tạo ra những âm tiết tiếng nói cu cu. Nói chung là mà chúng ta nghe con chim gáy mình là đã sung mãn và nó sẽ gáy thường xuyên rồi, thì chúng ta sẽ bước vào cái giai đoạn tiếp theo ha. Thì cái giai đoạn này thì chúng ta sẽ tạo ra những cái dấu hiệu riêng khi chúng ta tới tiếp xúc với con chim của mình. Thì anh chị mình sẽ có thể tạo nhiều cái dấu hiệu riêng của mình. Anh chị mình có thể là hít sáo, hoặc là búng tay, hoặc là tạo ra những âm tiết cúc cu giống như là chim ha. Khi chúng ta tới gần nó thì chúng ta sẽ cứ tạo ra những cái tiếng đó, và chúng ta lặp đi lặp lại thường xuyên luôn. Khi nào mà nó tạo ra một cái gọi là phản xạ có điều kiện thì lúc đó chúng ta sẽ thành công ha. Thì khi mà chúng ta tới, chúng ta không cần búng tay nữa thì nó vẫn gặp chúng ta, nó vẫn kêu ha, nó vẫn kêu vậy. Còn có những con mà nó khó thì mình cũng phải tạo lại cái ký hiệu của mình, thì nó sẽ gặp mình, nó sẽ gù gáy ha. Và một cái mẹo lưu ý ở đây thì anh chị mình cái lưu ý ở đây thì khi mà chúng ta tạo ra những cái ký hiệu riêng của mình á, mà chú chim đáp lại, chú chim gáy gu lại á, thì chúng ta sẽ thưởng cho nó anh chị ha. Mình thưởng cho nó những cái thức ăn mà nó yêu thích. Thì cứ như vậy thì con chim sẽ rất là nhanh ghiền người ha, và nó sẽ nhanh gáy theo ý muốn của anh chị mình. Thì đó là những cái cách mà em đã huấn luyện riêng cho chú chim của mình. Mong rằng nó sẽ giúp ích cho anh chị em mình để huấn luyện cùng chú chim theo ý muốn của anh chị em mình. Và cuối đây thì em cũng xin tóm tắt lại và cũng xin nói một cái số lưu ý. Những cái lưu ý đó là anh chị em mình trong cái quá trình mình huấn luyện thì mình đừng có quát mắng, hoặc là mình đừng có bực tức và mình đập chim này kia ha. Thì nó chỉ làm làm cho chú chim mình nó càng hoảng loạn và nó càng ngát hơn thôi. Người ta nói là giục tóc bắt đạt anh chị ha, mình phải kiên nhẫn với nó, mình phải từ từ mình huấn luyện nó anh chị ha. Và cái lưu ý nữa là anh chị mình phải theo dõi cái tình hình sức khỏe của nó. Chúng ta bổ sung những cái chất mà nó thiếu như canxi, chất khoáng, rồi chúng ta thường xuyên tắm nắng, tắm nước cho nó, để cho con chú chim của mình nó căng và nó sung mãn nhất, thì nó mới nhanh nổi và nó nhanh gáy, và chúng ta sẽ thuần hóa nó nhanh hơn anh chị em ha. Như vậy thì đó là những cái lưu ý mà em muốn nhắn nhủ đến anh chị em mình. Thì cuối đây thì em xin chúc anh chị em mình sớm có một chú chim như ý muốn, và đạt được những cái thành công mà mình đề ra. Cũng rất mong cái video này sẽ giúp ích đến anh chị em mình, và cũng mong rằng anh chị em mình thương em và like và chia sẻ cho em, và nhấn đăng ký cho em cái subscribe để tạo động lực để làm những cái video hay hơn. Em xin chào.